con cứ đi xuống đấy tìm mẹ theo địa chỉ ấy. Nhưng mà mẹ lại bỏ bố đi thế này thì sợ con đi tìm mẹ thì lúc đấy bố lại buồn. Thì bây giờ bà ấy cũng có cuộc sống riêng rồi, có gia đình riêng rồi. Thì nếu như có mình xuất hiện ấy thì lại phá vỡ hạnh phúc gia đình của họ thì sao? Nhưng mà chẳng muốn biết mặt mẹ mình như thế nào. Bây giờ con nhổ cái đinh ra con để cho bố đo. Bố đo xem nào bố, đo cho con cắt. Dài à? Đây. Vâng, bố đo xem nào bố cắt đi. Em ơi, lấy túi cho anh đựng cái đinh này với. Anh đổ hết món này ra đấy. Bán thì nhiều đinh thế. Anh biết được đấy, anh đi ra ngoài. Anh đi lấy ở ngoài kia anh thấy có một chú kia nó đang tới nhà ấy. Chú đấy bảo là không được đến nên là anh xin mấy cái gì để anh đóng cái kệ ấy. Cái kệ này anh đóng về để mấy nữa em để đồ ấy, em để gia vị ấy, để nếu mà em muốn trồng hoa ấy, em lấy hoa lấy lọ về trồng vào đấy. Hoa để cho nó đẹp nhỉ. Em cơm này cho anh vào trong. Có làm rộng không? Cũng hẹp thôi em ạ. Dài là phải cá đi cho nó ngắn một tí. Này á, anh có biết làm đâu. Thì bố biết làm mà, nên là mình chỉ phụ bố, anh chỉ phụ bố thôi. Bố mình giỏi nhỉ. Cái gì cũng biết làm luôn ấy. Nên là anh tiện lấy gì để bố làm cho ấy. Thì em lấy đấy, lấy rồi thì bố cũng chịu khó làm. Bố vừa chịu khó lại kéo tay nữa thì cũng biết làm. Bỏ bố vào thời gian cái tên như kiểu kia nó đẹp. Cứ nhìn hai vợ chồng mình cũng biết làm như thế thôi. May quá bố ở với mình anh ạ. Cái gì bố cũng biết làm ấy, nên là giúp việc hai vợ chồng mình làm rất là nhiều thứ. Mấy nữa mà làm xong cái bếp này thì chắc là em phải nấu một bữa ăn thật ngon, thịnh soạn, xong là bảo bố mời cả bạn bè của bố nữa để chơi. Thế cũng được. Đợi bếp đấy khô đã xong là vợ chồng mình đi bắt cá ở ao kia mình làm một bữa này. Cá kia cũng chưa bắt bao giờ ấy. Chỉ xem cá nó to chưa. Không ở đây không có thì mình đi ra sông ra suối bắt cũng được, hôm nọ mình đi bắt kia được cá to kia. Nếu thế thì hôm nào mình lại đi suối bắt thôi. Thì bắt về xem nó được không thì lấy về mời bạn của bố mình bữa. Thôi để anh nước này vào.
Anh đi học xem bố làm cái gì, anh đi học để mấy nữa còn biết làm chứ. Anh còn phải học hỏi bố nhiều. Tí đặt lên trên, bố cắt cái để bên dưới á. Bố lấy cái bé đấy đặt, cắt hẳn cái bé đấy đặt lên trên này đi, cái to này bố đặt dưới này, To này đặt bên trên rồi. to này đặt dưới này để mấy nữa mình còn để gia vị. Nó không được. Hay để ở trên dưới này, dọn dưới dưới này. Này ở trên này vừa rồi. Hay ngắn này. Phải quá bố ạ. Này chắc phải cắt Con thêm. lấy cái đinh chui về. Kia. Để đấy bố ạ. Bỏ ra cắt lại đấy. Sửa lại hơi. Em bỏ miếng đấy ra đây đi. Để tí mình đóng luôn. Em bỏ ra bên đây. Đấy. Tầm đấy nữa là vừa. Em đi lấy cái bộ cây ở bên kia về để hộ bố nữa. Em cứ để đấy đi. Tí nữa. Không cần. Cái thước về đong bên dưới rồi. Bên dưới dùng mà lấy rồi nhỉ. Đo chị. Đồng tiền chéo luôn. Về đóng gì bố? Em đi lấy đinh anh ấy. Đây có búa này. Rồi. Giờ lắp vào bố. Bây giờ xem đóng khung dưới. Đóng hết cái thằng này lắp ạ. Ừ. Đóng cảnh này. Đây cũng vừa ngắn nhỉ. Đông rồi. Đấy hai miếng này bố. Miếng này ngắn rồi ra. Còn hai ra này. Hai ra này. Xem nhé. Được.
Để con đo xem nào, nó có vào chưa? Đấy, đo đấy xong lại đo trên này. Trên này trừ thì ai đo bên dưới chắc á. Đo bên này với bên này nó đều nhau không? Bên dưới chân cho nó đều, bên trên đo riêng. Để kia phải không? Đo bên trên đi. Đấy vừa rồi. Giờ đóng đinh à? Đóng đi rồi đi, còn đóng dưới đi. Không. Vừa cho tấn này vào. Tấn này còn thấy vừa. Nó cứ để đây đã, cứ đóng cái này trước đó. Thấy nó đều không? Đây để anh xem. Cái này đóng luôn không bố? Đóng luôn, đo cho cái này với cái này rồi bà không nó đều nhau đi. Thì cái họ đóng dây chắc thôi. Mày quá dài. Chắc thôi đấy nhỉ. Đi. Này chắc họ viết cái gì ấy. Đó cho nó bằng.
Hai cái này nữa rồi. Dưới này Đóng hết rồi. đóng rồi. Rồi đấy. Chờ bố. Đấy, bây giờ cũng sắp xong rồi con ạ. Bây giờ tí bố đồng cái ngàn dưới đây nữa. Nữa để 2 ngàn thôi. Hai bên là 3 ngàn, 6 ngàn rồi. Nhưng mà đằng sau này mình nhìn không vịt mai dựng không sợ rơi đâu. Không sợ rơi đâu. Vịt vào nó tối lắm. Cái này mình chỉ để gia vị với lại đồ dùng bếp thôi mà. Đúng Còn rồi. phải vịt làm cái gì? Mà cái này em có trồng hoa vào đây không? Trồng hoa ở đây làm gì? Này to này để đồ bếp chắc không để hết đâu. Nhiều đấy, hoa Thế là để hoa cũng được. Ở bên thì mình để hoa, còn các thứ mình để rủ, các thứ rau, các thứ. Đấy, bây giờ bố đang bảo đấy những cái đồ để kia là để gia vị các thứ. Mấy hôm nữa bố đi mua kính rồi bố lắp một bên để thức ăn. Vâng, nếu mà lắp thức ăn thì để 2 ngăn ở dưới bố ạ. Và Để ở dưới này thì nó to nó rộng hơn. và Để thức ăn thì nó hợp lý hơn. còn hai bên là mình để các thứ cũng được. Thứ nào nếu mình cần cất đi là mình cứ để hai bên cũng được. Vâng, nếu mà chỗ nào mà mình không để đến ấy thì mình mua hoa về để cũng được. Và Con thấy bố bảo là cắt kính về để mà mấy nữa để bảo quản thức ăn ấy thì con thấy cũng được đấy bố ạ. và Thì mình bảo quản để đỡ sâu vào ấy. đấy, bố lúc sáng làm đến giờ bố cũng mãi bố cũng quên biến rồi. Đấy, bố còn buộc 2 con trâu ở trong kia, hay là con dâu con lên trên đấy xong xem 2 con trâu bố buộc ở chỗ trong khe đấy, Vâng, thì xong con lấy dao đi cắt cỏ thế nào. vâng, thế để con đi xem cho. Anh đi để anh với bố làm được. Đấy, hai bố con mình phải làm. Này bây giờ còn đóng gì nữa bố? Bây giờ phải đi lấy một miếng ván về trong đô cát ngăn ở dưới này. Vâng, nếu mà đo mỗi miếng đấy là xong rồi bố nhỉ? Vâng, đó miếng đấy là xong là mình phải lấy thôi. Con đi lấy đi. Vâng. Đi lấy. Để con đi lấy đó. Đi lấy cho bố đâu. Mấy miếng đấy không đủ à bố? Miếng này không đủ đâu, miếng này ngắn quá. Đây bố ạ. Vâng. Tôi xem cắt đến đâu bố đó để con cắt đi. Cắt đi. Dài hơn đấy bố nhỉ? Như nào đấy? Dài hơn rồi. Bố ạ. Như vậy. Đấy thực linh thôi. Còn như đóng Đây nó rồi. bình.
Để đóng cái này nữa con ạ. Ngồi đóng hai đinh. Mình đóng xong rồi. Bây giờ đóng hết khung xong rồi. Bây giờ hai bố con mình dừng lên xem nhỉ. Vâng. Nào, mình lên xem. Ôi nặng đấy bố ạ. Bề cho bên này. Chấm vừa không con? Đưa bố ạ. Bên bố vào không? Vâng ạ. Như thế này được chưa con? Khít lắm rồi đây bố ạ. Ừ. Ui, khít đẹp rồi đây bố ạ. Dạ mà, cái kia bố cũng đóng nhiều cái cũng như thế này mà. Vâng, cái này mà để đồ ở đây. Hai bên nếu mà không có gì để in hoa lên đây nữa là Để hoa hay là có cái lọ gì là đẹp đấy, mình để trên này cũng được. Đấy con ạ, bây giờ mình đóng như thế là được rồi. Mai mình rửa đi con ạ. Lấy nước về lấy khăn về mình rửa sạch nó đi. vâng. Đấy, xong là mấy hôm nữa là cái bếp lò kia nó khô là hai bố con mình lại chuyển hết đồ ở trong bếp ra. Vâng, Ra bây giờ bên cũng ngoài. phải chờ khô mình mới chuyển được đồ ra. Vâng. Không thì được chuyển ra không có chỗ để đâu. Vâng. Đấy con ạ, Dạ. hôm qua bố cho cái địa chỉ của mẹ con đấy, là con nghĩ như thế nào rồi? Thì con cũng đang suy nghĩ xem thế nào đã bố ạ. Vâng. Thì mấy nữa con xem nhau thì con mới tính, chứ bây giờ thì con cũng chưa biết tính thế nào đâu. Vâng. Con phải chờ xem. Vâng. Thì mấy nữa con sắp xếp được thời gian thì con mới tính tiếp bố ạ. Vâng. Thì thời gian này thì mình cũng vừa mới làm thêm bếp này, cũng nhiều chuyện quá. Vâng. Nên là con cũng việc đấy thì cứ để sau đi. Vâng. Nào con cứ đi xuống đấy tìm mẹ theo địa chỉ ấy, bố ghi ấy, là mẹ con cứ đi tìm xem có thấy mẹ không. Mẹ không biết nó còn ở cái khu đấy không. Vâng. Sợ nó còn chuyển đi chỗ khác là nó vẫn còn ở đấy. Để khi nào có thời gian thì con mới đi xem bố ạ. À bố, nếu mà con đi tìm mẹ thì bố có buồn không? Bố cũng hiểu cho con thôi mà con ạ. Vâng, thì ngày xưa thì bố cũng yêu mẹ nên là, nhưng mà mẹ lại bỏ bố đi thế này thì sợ con đi tìm mẹ thì lúc đấy bố lại buồn, nên là con mới từ từ suy nghĩ xem đã. Thế bố không buồn, nó không sao đâu con ạ. Con đi con cứ đi thôi, đi tìm mẹ thôi. Cái lối đấy là mấy mẹ của con nó bỏ cả bố bỏ cả con đi thì đấy là lối của mẹ đấy. Vâng, con biết thế nhưng mà nhớ đâu thì tí bố lại giận con thì sao? Con cũng đã lớn trở thành rồi, bây giờ con nếu nhớ mẹ thì đi tìm mẹ thì cứ đi tìm thôi con ạ. Vâng, thì bây giờ con cũng phải suy nghĩ xem thế nào đấy. Thì con thì hôm qua thì con cũng bảo vợ nói chuyện với vợ con rồi, nhưng mà vợ con thì cũng bảo con đi xem mẹ con thế nào, nhưng mà con cũng bận nhiều việc quá nên là chuyện này con cứ gác lại trước đã. Con ạ, bây giờ nếu con đi xuống đấy tìm nếu thấy mẹ của con nữa thì con cũng đừng buồn. Vì mẹ của con thì cái lúc đấy thì nó lại lập gia đình mới rồi. Vâng, thì chắc giờ mẹ cũng có gia đình rồi ấy, nên là chắc mẹ cũng có cuộc sống tốt rồi. Thì chắc gì mẹ đã nhớ đến con, mà con ra đấy thì sợ lại làm phiền đến gia đình của mẹ thôi, nên là con cũng không biết làm thế nào nữa. Nếu mà nhớ như con xuống đấy thì phá vỡ gia đình hạnh phúc của mẹ thì cũng không được, nên là nếu mà hôm nào con mà có thời gian con xuống đấy thì con chỉ đi xem cuộc sống của mẹ thế nào thôi. Vâng, thế thì con nếu hôm nào con rối thì con cứ đi xuống đi xuống xem có gặp mẹ hay không. Bây giờ nếu con gặp mẹ con bỏ từ đây từ trước đến bây giờ gặp mẹ
thì chắc mẹ có đã nhận con chưa, chứ chắc đã dám nhận con đâu. Thì con biết thế, nhưng mà bây giờ tự dưng thì cuộc sống của mẹ đang hạnh phúc mà bây giờ con lại xuất hiện thì lại làm rối tung gia đình đấy, nên thì cũng không được. Nên là nếu mà có đi thì con cũng chỉ đi vào đấy xem mẹ thế nào thôi là được rồi. Con chỉ đứng từ xa nhìn thôi, con cũng không dám vào đấy nhận mẹ đâu. Mà trước đấy thì mẹ bỏ bố mà đi ấy, thì bây giờ nếu mà bố gặp lại mẹ thì bố còn nhớ đến mẹ không? Giờ bố ở với cái con là đến bây giờ thế rồi, là những cái cuộc sống nó cũng như thế này thì mẹ với cái con là nó hạnh phúc hơn thôi. Và bố cũng không nhớ đến mẹ của con nữa, vì mẹ con đi lần nào nó cũng phải lấy chồng rồi, nó cũng không nhớ bố, mà bố cũng không nhớ nữa. Nhớ như bố vẫn nhớ mẹ con thì sao? Mẹ của con bây giờ đi nó cũng có gia đình khác rồi, nó cũng không, nó bỏ bố đi, nó bây giờ nó cũng chả nhớ đến bố, bố cũng không nhớ đến rồi. Mà con nhắc đến mẹ thì sao bố xúc động ấy? Không sao đâu con ạ, bố không sao. Thôi bố ạ, mọi chuyện thì nếu mà mẹ đã bỏ mình đi thì nếu mà bố còn nhớ mẹ ấy, thì bố đi gặp mẹ cũng được mà. Không, bố không đi đâu, vì nó đã bỏ bố bỏ các con rồi, bố không đi đâu. Thế thôi bố đi vào nhà nghỉ đi, thì con đi dọn dẹp nốt. Thì con dọn nước cho này nhé. Bố đi vào nghỉ đi. Bố bảo là không nhớ mẹ, mà sao giờ mình nhắc đến mẹ mình thấy bố buồn hết nhỉ? Chắc là bố ngày xưa bố cũng yêu mẹ mình lắm. Sao nhỉ? Giờ cứ thấy nhắc đến cái em đấy thì mình cũng thấy buồn buồn như thế nào, khó chịu thế nào, buồn buồn. Vì tại sao là cái đứa em kia là mấy tháng 1 năm trời gò bó với nhau, bây giờ nó lại bỏ đi thì không biết thế nào. Bố cho cái địa chỉ này, không biết là mình có nên đi tìm mẹ không? Mà nếu nhắc đến mẹ mình thấy bố buồn quá. Mình đi tìm mẹ sợ bố lại tức giận. Chồng mình lại xem cái địa chỉ của mẹ em ấy sao ấy. Chắc là bây giờ em ấy lại nhớ đến mẹ em ấy sao. Anh để xem cái địa chỉ này. Em lấy ghế đây ngồi đi. Thì nãy anh có nói chuyện với bố ấy, thì anh bảo là bố bảo anh đi xem tìm xem có thấy mẹ không, có gặp mẹ không, nhưng mà lúc anh nói thì anh thấy bố buồn buồn, anh sợ anh đi tìm ấy thì bố ở nhà bố buồn thôi. Nên giờ anh đang suy nghĩ xem có nên đi gặp mẹ không. Thì bố đã đưa cho anh địa chỉ ấy, thì nếu mà anh cũng muốn gặp mẹ một lần ấy thì anh cứ thử đi tìm mẹ anh thử xem. Mà anh đi anh cũng không biết đối diện với
mẹ anh như thế nào nữa. Ừ. Dù gì thì ngày xưa bà ấy cũng bỏ anh đi, và bây giờ thì anh lại là người đi tìm. Bà ấy bỏ đi lâu thì bây giờ không biết là thay đổi như thế nào rồi. Bà đi tìm thì nếu mà bà ấy thì vẫn ở cái địa chỉ cũ này thì còn dễ. Nếu mà sợ bà ấy đấy lại chuyển đi chỗ khác ấy, thì tìm khó đấy. Anh không hỏi bố xem là bố có cái bức ảnh nào của bà ấy không. Bây giờ không thì để đi tìm nhìn cho nó dễ. Thì ngày xưa còn trẻ, bây giờ thì anh xem cũng được mấy chục năm rồi, thì bây giờ bảo đi tìm thì sợ khuôn mặt thay đổi già đi ấy, thì tìm khó. Thì anh cũng không biết nữa. Bây giờ bố cho anh cái địa chỉ này thì nếu mà mẹ mà không đi đâu thì chắc vẫn ở chỗ địa chỉ cũ này thôi. Mà mẹ anh bỏ đi lâu như thế, chắc là bây giờ chắc là bà ấy cũng có gia đình riêng với lại có con có cháu hết rồi đây này. Thì lúc nãy anh hỏi bố, bố bảo là mẹ anh cũng có gia đình hết rồi, có con có cháu hết rồi, Thế nên à? là anh mới nghĩ đến là anh cũng không muốn đi tìm bà ấy nữa, sợ như có sự xuất hiện của anh ấy thì lại phá vỡ hạnh phúc gia đình của họ ấy, của mẹ anh ấy, nên là anh cũng không biết là làm thế nào nữa. Mà em nghĩ là bố bố anh ấy chắc là vẫn còn quan tâm đến bà ấy lắm nhỉ, nên là mới biết rõ như thế. Mà chắc là bà ấy có gia đình riêng rồi nên là bà ấy mới không quay về tìm anh. Chắc bố cháu vẫn biết về mẹ anh ấy, nhưng mà chắc bố cũng đang giấu thôi. Thì lúc nãy nói đến thì anh thấy khuôn mặt bố buồn hẳn ra, nên là chắc ngày xưa bố cũng yêu mẹ lắm, nên là bây giờ bố mới không buông bỏ được. Em sợ nhắc đến mẹ anh nhiều nên là bố buồn, nên anh cũng không muốn đi tìm mẹ nữa. Thế nếu mà anh muốn đi tìm gặp mẹ ấy, thì hôm nào rảnh rảnh ấy, thì anh đi thôi, chứ anh đừng nói với bố nữa. Thì anh cũng biết rồi đấy, thì nhắc đến mẹ thì bố buồn ấy, thì anh cũng nên lúc nào anh đi anh cũng nên giấu giấu bố một chút. Anh chỉ một mình đi thôi, anh đừng nói với bố nữa. Thì cứ nhắc lại thì bố lại buồn, thì tí lại ảnh hưởng đến sức khỏe của bố. Nếu mà anh đi ấy thì chắc anh chỉ đứng xa để nhìn mẹ thôi, chứ anh cũng không dám vào nhận mẹ đâu. Nên là anh cũng phải chờ xem thế nào đấy, để xem bố thế nào đấy. Bây giờ mà bà ấy đã có con có cháu rồi thì bảo đi tìm mà nhận bà ấy thì cũng rất là khó. Thì bây giờ bà ấy cũng có cuộc sống riêng rồi, có gia đình riêng rồi, thì nhớ như có mình xuất hiện ấy thì lại phá vỡ hạnh phúc gia đình của họ thì sao. Nên là anh cũng đang suy nghĩ về điều đấy, nên anh mới chần chừ không muốn đi gặp, thì xem có thấy không. Mà mẹ anh bỏ anh đi như thế ấy, thì anh có thấy giận bà ấy không? Thì ngày xưa trước ấy thì anh cũng giận mà bây giờ anh suy nghĩ lại rồi, giờ anh cũng không thấy giận bà ấy nữa. Nhưng bà ấy bỏ đi thì chắc cũng có một lý do gì đấy, nên là mẹ anh mới bỏ anh mà đi như thế thôi. Cũng không nên giận bà ấy làm gì anh ạ. Bây giờ anh cũng có may mà có bà ấy mới sinh ra anh. Nếu mà không có bà ấy thì anh cũng không có mặt ở trên thế giới này ấy. Thì anh cũng không giận bà ấy làm gì nữa. Nếu mà có duyên ấy, thì em nghĩ là một ngày nào đấy thì anh sẽ gặp lại bà ấy thôi mà. Anh cũng tính vậy. Thì bây giờ thì anh cũng có gia đình hạnh phúc rồi, nên là anh cũng không muốn mẹ anh phải suy nghĩ nhiều về vấn đề này nữa. Chẳng qua ấy, bây giờ thì anh lớn rồi ấy, thì anh cũng muốn biết khuôn mặt của mẹ anh như thế nào thôi, chứ thực ra anh cũng không muốn đi nhận bà ấy đâu, vì bà ấy cũng có hạnh phúc riêng của mình rồi mà. Thì đấy là quyền của anh mà, thì ai mà chẳng biết, ai mà chẳng muốn biết mặt mẹ mình như thế nào. Nếu mà anh muốn biết thì hôm nào thì anh cứ thử đến đấy tìm bà ấy xem. Không thì anh ở xa nhìn bà ấy cũng được, chứ
không cần phải đến gần nhà nói chuyện với bà ấy đâu. Ừ. Mà bà ấy giờ chắc cũng già rồi, chắc cũng có cháu hết rồi. Ừ. Thì bây giờ em thấy bố mình cũng già như thế rồi mà. Mà bố mình ngày xưa chắc là trẻ, chắc là đẹp trai lắm ấy, nên là cũng có rất là nhiều cô yêu. Nên là nếu mà bây giờ anh cứ nhắc đến mẹ mà bố lại buồn ấy, thì anh nghĩ là anh đừng nhắc đến nữa. Anh cũng thấy thương bố lắm. Sau này nếu mà trước mặt bố thì chắc anh cũng không nhắc đến mẹ anh nữa. Một mình bố cứ ở vậy suốt, còn đi khắp nơi làm thuê làm đấy, biết nhiều thứ khác, em bố làm cái gì bố cũng biết làm ấy. Thì ngày xưa chắc là bố cũng vất vả lắm, chắc là cũng đi khắp nơi. Thì bây giờ bố đang ở với mình yên bình thế này, yên ổn thế này, thì mình cũng không nên nhắc lại những chuyện xưa cũ làm cho bố lại buồn thêm anh ạ. Ừ, anh cũng đang nghĩ vậy. À mà lúc nãy anh nói chuyện với bố về mẹ anh ấy, thì anh thấy bố rơi nước mắt này mà. Thế ạ. Ừ. Thế chắc là bố nhớ đến chuyện ngày xưa ấy, nên là bố thấy đau lòng ấy, nên là lần sau anh đừng nhắc đến chuyện này nữa. Thì em cũng tại em này, vì mấy hôm trước do em tò mò nên là em cũng hỏi bố anh về chuyện mẹ anh. Thì lúc đấy cũng thấy mặt bố cũng buồn buồn rồi, thì thấy bố còn khen bảo là mẹ anh ngày xưa cũng xinh gái lắm, nên là nhưng mà thấy mặt bố buồn lắm. Em cũng không ngờ là cái tính tò mò của em ấy, em lỡ miệng em hỏi bố vài câu như thế mà bây giờ lại làm cho bố với lại anh buồn như thế. Thì anh cũng có buồn gì đâu. Thì em tò mò hỏi về mẹ anh thì cũng đúng mà. Với lại thì anh thì cũng muốn biết là bây giờ mẹ anh, cuộc sống của mẹ anh như thế nào. Nên là em không phải suy nghĩ gì đâu. Thôi ngại, bây giờ thì bố đang sống với mình yên ổn ở đây á, thì mình cũng không nghĩ lại những chuyện xưa cũ làm gì nữa. Bây giờ thì em nghĩ là hai vợ chồng mình cứ cố gắng làm việc kiếm tiền, xong là tạo sống kiểu gì làm cho bố vui vẻ mỗi ngày là được rồi. Em chỉ mong là bố sống khỏe mạnh và mỗi ngày đều thấy bố cười được. Chứ mấy hôm nay em thấy bố buồn buồn, em cũng cảm thấy mình có lỗi vì hôm nọ đã tò mò hỏi bố như thế. Nên là từ bây giờ mình cũng không nhắc chuyện này nữa. Ừ, thì bây giờ anh thấy mình mua được căn nhà này thì anh thấy vào đây anh thấy bố tươi cười hẳn ra ấy. Thì từ lúc mình chuyển vào đấy thì bố cũng vui vẻ hẳn lên rồi, nên là em không phải suy nghĩ nhiều đâu. Từ lúc bố chuyển vào đây ở thì em cũng thấy bố vui vẻ cười mỗi ngày ấy. Chắc là mấy ngày hôm nay thì do chuyện này thì em thấy bố buồn thế thì thôi dần nói một mình ra bên kia xem bố như thế nào. Tí sợ bố một mình với lại tuổi thân với lại nghĩ linh tinh không lại buồn ấy. Ừ, thế vợ chồng mình đi xem bố thế nào đi. Em vừa chưa dọn cái chỗ rồi. Thôi tí dọn sau đi em ạ.